xong là chập với nhau. Em có thời gian phải chỉ rửa luôn cái xe đấy. Rửa xe đấy. Vâng. Xe này á? Ôi dồi ôi, Bẩn thế. đường trên mưa bẩn lắm. Thế em hồi chị rửa luôn ấy, chị còn về ấy, tranh thủ. Thế đi ra quán ngồi để một lúc. Rửa xong là gọi nhá.